Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn thêm một món bánh ăn vặt, và mình nghĩ là không chỉ người lớn yêu thích mà tất cả các bé cũng rất là yêu thích món bánh này. Đó là bánh tráng nướng. Và hôm nay mình sẽ làm bánh tráng nướng Đà Lạt nha. Nếu như các bạn mà quan tâm món bánh này hoặc là yêu thích món bánh này thì hãy cùng mình vào bếp và thực hiện nhé. Rồi, để thực hiện được bánh tráng nướng bằng chảo rất là đơn giản, nhưng mà cho ra được món bánh tráng thật là ngon muốn xỉu, thì các bạn chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm: đầu tiên ở đây là xúc xích nè, rồi phô mai con bò cười, trứng cút hoặc là trứng gà, rồi sa tế, đây là ruốc khô, hành lá. Rồi tiếp theo nữa đó là sốt mayonnaise, tương ớt, và đặc biệt là mình sử dụng bánh tráng. Các bạn dùng cái loại bánh tráng nó càng dày thì càng tốt, khi mình nướng lên thì nó sẽ ngon hơn và nó giòn hơn. Ở đây mình chọn cái loại mà bánh tráng Việt Nam, nhưng mà cái loại nó cũng dày lắm các bạn. Các bạn đừng có chọn cái loại bánh tráng mà nó mỏng như vậy nha. Đây nó để nè, bánh tráng mỏng luôn. Bánh tráng này thì mình không có nướng được, nó không có ngon nha các bạn. Rồi bây giờ mình cùng bắt tay vào thực hiện món bánh tráng nướng Đà Lạt này nhé. Rồi chúng ta cắt xúc xích ra. Mình cắt dọc như thế này nè. Các bạn có thể là cắt xéo cũng được, các bạn cắt xéo như thế này cũng được nha. Nhưng mình thích cắt dọc như thế này để cho cái sợi xúc xích nó hơi dài á. Rồi bây giờ mình để mức lửa nhỏ vừa giúp mình cho bánh tráng vào, rồi cho hành lá vào, tiếp theo là cho trứng cút vào, do là bánh tráng của mình nhỏ nên mình cho vào đây chỉ 2 trứng cút là được rồi. Nếu bánh của mình to hơn thì các bạn sẽ cho nhiều trứng hơn nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ tán đều. Các bạn phải để mức lửa nhỏ vừa thì các bạn mới tán trứng được, nó không có bị chảy ra. Mình tán đều xung quanh. Rồi vẫn để mức lửa nhỏ vừa, cho hết phô mai vào. Rồi mình cũng sẽ tán đều. Rồi mình tăng lên mức lửa trung bình, rồi cho xúc xích vào. Tiếp theo mình cho hành phi vào. Rồi hành phi thì các bạn cứ lấy hành tím các bạn bào mỏng rồi các bạn phi cho nó vàng. Có hành phi này mới ngon nha các bạn. Rồi mình rắc một ít ruốc khô. Mình vẫn để mức lửa trung bình, mình nướng một chút nữa cho bánh nó hơi giòn giòn một tí. Mình sẽ dùng một cái đầu gấp như thế này để mình chở bánh, cũng như là kiểm tra xem là bánh nó đã vàng giòn chưa. Bánh tráng của mình nhỏ lắm các bạn. Nếu mà các bạn tìm mua được cái loại bánh tráng lớn hơn thì mình sẽ làm chiếc bánh nó to hơn, nhìn rất là đẹp mắt luôn á. Rồi lúc này thì bánh tráng nó bắt đầu giòn rồi, mình sẽ cho sốt mayonnaise lên, cũng như là tương ớt. Các bạn có thể là để nguyên chiếc bánh như thế này, hoặc là các bạn gấp lại cũng được ha. Mình nướng thêm một tí nữa, mình kiểm tra xem là đã được chưa. Mình sẽ gấp ra nha. Bánh ngon quá, thơm nữa. Rồi được ha các bạn, bây giờ mình sẽ gấp bánh ra đĩa. Rồi cái này thì mình sẽ gấp lại ha. Rồi bánh đã giòn rồi, bây giờ mình sẽ gấp ra đĩa. Mình kẹp lại như thế này thì mình ăn nó sẽ gọn hơn. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta các bạn. Đây là bánh tráng nướng mình đã cho ra đĩa. Các bạn có thể là để nguyên miếng như thế này để mình thưởng thức, hoặc là các bạn có thể là gấp lại giống như mình vừa chia sẻ.
Thì như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món bánh tráng nướng Đà Lạt. Nếu như các bạn cảm thấy món bánh ăn vặt của mình ngày hôm nay ngon cũng như là đơn giản dễ thực hiện thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món bánh tráng nướng tại nhà bằng chảo. Rất là đơn giản nhưng mà ngon muốn xỉu luôn nha các bạn, rất là ngon. Hãy thử vào bếp và thực hiện món ăn này. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại. Bye bye. Rồi, đây là món bánh tráng nướng, như ở Việt Nam mình còn có thể gọi là pizza Việt Nam đó các bạn. Bây giờ thì mình sẽ cắt ra nha. Bánh tráng nướng thì mình sẽ ăn nóng nó sẽ ngon hơn. Ngon quá các bạn ơi. Béo, thơm, cay cay. Bánh tráng thì nó giòn. Tất cả gia vị hòa quyện lẫn nhau luôn. Rất là ngon. Rồi ở đây mình cũng có thêm một cái bánh tráng nướng. Đó, mình gấp lại như thế này. Rồi mình kẹp giấy ăn cho nó đúng chuẩn là bánh tráng nướng nha các bạn. Mời các bạn cùng mình thưởng thức món bánh tráng nướng Đà Lạt này nhé. Rất là ngon. Mình cho nhiều phô mai, vậy cho nên là bánh tráng mình nó rất là béo. Thêm sốt mayonnaise, tương ớt thì cay cay. Rất là thơm luôn các bạn ơi. Ngon quá.